Dạ vâng, chào mừng các anh chị đã quay trở lại với buổi hội thảo trực tuyến ngày hôm nay. Và em xin đại diện ban tổ chức cảm ơn ba anh chị diễn giả vì đã chuẩn bị những nội dung cũng như là những phần trình bày về những chủ đề rất là bổ ích, mang đến những cái kiến thức thực tế đến với người tham dự. Thì tiếp theo đây thì em xin mời các anh chị hãy cùng đến với phần thứ hai của buổi hội thảo của chúng ta. Đó chính là phần chúng ta sẽ hỏi và đáp cùng với các vị diễn giả. Thì từ đầu chương trình đến giờ, trong khi mà diễn giả trình bày thì ban tổ chức cũng có nhận được một số những câu hỏi mà các anh chị gửi về cho chương trình. Thì ngay bây giờ em xin phép được bắt đầu với câu hỏi đầu tiên. Chắc là em thấy là các anh chị đang gửi về rất là nhiều những cái câu hỏi khác nhau. Chắc là em sẽ chọn một câu và mời các anh chị diễn giả trả lời nhé. Thì em thấy có một anh chị gửi một câu hỏi, đó là việc customize sản phẩm theo từng yêu cầu của khách hàng sẽ làm giá thành sản phẩm tăng cao. Thì câu hỏi đó là giải quyết bài toán này như thế nào? Thì đối với câu hỏi này chắc là em xin được mời anh Triết giải đáp cho anh chị nè. Em xin mời anh Triết. Chào các anh chị. Cái câu hỏi này rất là hay. Khi mà mình làm sản xuất mask thì cái nó sẽ thấp. Khi mà mình customize theo từng nhu cầu của khách hàng thì giá sẽ cao. Như vậy thì mình lấy cái câu chuyện của iFashion Cloud ở Trung Quốc là một khách hàng của SAP, người ta làm như thế nào? Tức là thứ nhất là người ta phải số hóa, tức là người ta phải có được cái forecast, cái predict về nhu cầu của người tiêu dùng từ những dữ liệu trên thị trường, từ những dữ liệu survey trên mạng, hoặc là từ những dữ liệu quá khứ, để họ biết được, họ predict được cái nhu cầu nào, cái style nào là cái mà khách hàng yêu thích. Từ những nhu cầu đó họ có thể planning trước với tất cả các nhà cung cấp. Vì cái planning trước tất cả các nhà cung cấp thì họ thấy được nguyên một chuỗi supply chain từ đầu cho đến cuối, khúc nào cần làm gì, optimize như thế nào. Thì về mặt sản xuất thì họ có thể sản xuất theo từng số lượng nhỏ, nhưng mà về mặt chi phí là họ tiết kiệm một cái phần chi phí khác, tức là một chi phí hàng tuần kho và nguyên vật liệu. Thì đó là một cái balance giữa cái customize và mass production. Để làm được cái điều này đó thì chị CEO của iFashion Cloud có nói thế này là khi mà cạnh tranh toàn bộ ngoài thị trường, đánh vào nhu cầu niche của khách hàng, hoặc là personalize hay là customize cái nhu cầu của khách hàng, thì chúng ta cạnh tranh bằng cả một ecosystem chứ không phải bằng một chỉ doanh nghiệp. Tức là bằng cả một đối tác công nghệ giúp mình về forecast, về predict, và bằng nhà cung cấp sẵn sàng tham gia cuộc chơi với mình khi chúng ta có plan cho kế hoạch rõ ràng và chi tiết với nhà cung cấp, và thậm chí là bằng hệ thống tất cả các cơ sở sản xuất. Và cơ sở sản xuất nói đây là cơ sở sản xuất là những cái nhà máy của chính mình, hoặc là những cái nhà máy mà gọi là làm gia công. Mình phải đưa hết toàn bộ họ vào một cái nền tảng, cùng có một cái view chung, cùng có một loại data, và cùng có một báo cáo tổng thể về nhu cầu của người tiêu dùng. Thì lúc đó thì vấn đề customize sản phẩm nó có thể được giảm được cái chi nó rẻ hơn, tức là giảm được chi phí vận hành hơn. Dạ vâng, vậy rồi em cảm ơn anh Triết với phần giải đáp câu hỏi của anh. Thì tiếp theo em thấy có một câu hỏi cũng rất là hay. Bạn hỏi là thực trạng áp dụng chuyển đổi số của các doanh nghiệp may ở Việt Nam hiện so với các ngành khác thì đang ở đâu? Tương lai áp dụng chuyển đổi số của các doanh nghiệp may sẽ như thế nào? Áp dụng cụ thể vào doanh nghiệp ra sao? Rồi hiện ở Việt Nam doanh nghiệp dệt may nào đang chuyển đổi số tốt và áp dụng cụ thể những gì ở doanh nghiệp này? Một câu hỏi là bao gồm rất là nhiều ý phải không ạ? Chắc là em xin mời anh Tuyền hãy giải đáp cho anh chị này ở câu hỏi này được không ạ? Cảm ơn MC và cảm ơn câu hỏi của bạn. Thì liên quan đến câu hỏi của bạn, có cái ý đầu tiên đó là cái thực trạng áp dụng chuyển đổi số cho ngành dệt may ở Việt Nam như thế nào. Thì cũng như là trong cái phần chia sẻ của tôi, ở trong cái phần chia sẻ trước của tôi, thì hiện nay đó là cái tình trạng, cái thực trạng áp dụng chuyển đổi số cho ngành dệt may Việt Nam.
Thì thực tế chúng ta phải nói là đang khá là chậm, trong khi mà ngành của chúng ta thì được coi là một ngành kinh tế mũi nhọn. Có một số những cái số liệu thống kê như tôi vừa mới đưa ra, đó là cái mức độ đáp ứng của ngành hiện nay đang là khoảng tầm khoảng là tầm là 3 điểm, là cái mức độ mà tức là cái mức độ thích ứng, đúng không ạ? Thích ứng với lại cái hội nhập, cái mức độ hội nhập với lại cái chuyển đổi số trong cái cách mạng công nghiệp 4.0 của chúng ta thì khoảng tầm 2.8. Thì những con số này tính trên thang điểm 5 thì thực tế là những con số này tôi nghĩ là đang là những con số thấp mà chúng ta cần phải xem xét. Và hiện nay là đối với chuyển đổi số của ngành dệt may ở Việt Nam thì tôi nghĩ là mới đang ở trong giai đoạn là đầu, khi mà chúng ta, các cái anh chị là những cái người chủ lãnh đạo doanh nghiệp thì mới bắt đầu có những cái ý tưởng, có những cái suy nghĩ quan tâm đến chuyển đổi số. Sau một cái thời gian rất là dài chúng ta đã thực hiện toàn bộ cái hoạt động sản xuất kinh doanh của chúng ta bằng những cái phương pháp rất là thủ công rồi, đúng không ạ? Bây giờ có những doanh nghiệp mà tôi nói chuyện là khoảng tầm 3 đến 5.000 nhân công lao động rồi, nhưng mà vẫn làm tất cả mọi thứ bằng những cái file Excel và những cái phương thức rất là thủ công. Thì tôi nghĩ rằng trong tương lai thì chắc chắn là các anh trong tương lai gần thôi, tôi nghĩ là cái chuyển đổi số sẽ là một cái yêu cầu bắt buộc đối với lại tất cả các cái doanh nghiệp khi mà chúng ta phải chuyển mình, đúng không ạ, để làm sao để tối ưu hóa được cái hoạt động sản xuất kinh doanh của chúng ta. Và ngược lại đó là có một cái câu chuyện, đó là khi mà các cái thương hiệu, đúng không ạ, khi mà họ tìm những cái đơn vị sản xuất cho mình thì bây giờ cái tiêu chí đó là cái hạ tầng công nghệ thông tin hiện tại ở trong cái công ty sản xuất đó như thế nào thì cũng được họ đưa vào trong là một trong những cái tiêu chí để đánh giá và lựa chọn. Còn một cái phần nhỏ trong câu hỏi của bạn đó là ở Việt Nam hiện nay thì có những cái doanh nghiệp chuyển đổi số nào mạnh và đã áp dụng được những cái chuyển đổi nào. Thì ở Việt Nam hiện nay thì có một số các doanh nghiệp tôi nghĩ là đang đi đầu trong lĩnh vực chuyển đổi số. Ví dụ như là ở ngoài Bắc thì chúng ta đang có là Sông Hồng, đúng không ạ, công ty may Sông Hồng. Thì đối với may Sông Hồng thì họ đã gần như là chuyển đổi số trong tất cả những cái mắt xích trong cái dây chuyền sản xuất của họ, từ khâu đó là cắt mua vải cho tới khâu đó là lên kế hoạch, lập kế hoạch. Và gần như đó là hiện nay đó là cái quy trình mà họ làm việc với khách hàng rất là đồng nhất, thống nhất và làm việc rất là nhanh, thay vì đó là các bạn biết đó là trong cái quá trình đàm phán giữa thương hiệu và nhà sản xuất thì có rất nhiều những cái bất cập, khó khăn xảy ra khi chúng ta không thể thống nhất, đồng nhất được. Còn ở phía Nam thì tôi nghĩ đó là có một số những cái công ty chuyển đổi số mạnh, ví dụ như là công ty Việt Vương hoặc là công ty PPJ là Phong Phú Quốc tế, thì họ cũng đã áp dụng rất nhiều những cái gọi là những cái công cụ số hóa cái hoạt động sản xuất kinh doanh của họ rồi. Thì hy vọng là câu trả lời của tôi thì giải đáp được cái thắc mắc của bạn. Dạ vâng, em cảm ơn anh Tuyền với phần giải đáp câu hỏi của anh. Thì tiếp theo chắc là mời anh Xô lại giúp em cái bảng câu hỏi, tại vì cũng thấy có một cái câu hỏi rất là hay. Chắc là câu hỏi này dành cho chị Sandy ha. Thì câu hỏi đó là tiêu chuẩn nào xin lỗi các anh chị một xíu. Thì câu hỏi đó là tiêu chuẩn nào dùng để đánh giá mức độ sẵn sàng chuyển đổi số trong ngành dệt may? Thì số liệu mức độ sẵn sàng của ngành dệt may ở Việt Nam là như thế nào? Thì chắc là em mời chị Sandy giải đáp câu hỏi này ạ. Xin mời chị. Dạ rồi, cảm ơn câu hỏi từ anh Khoa Lê. Thì để mà nói là tiêu chuẩn nào để đánh giá doanh nghiệp sẵn sàng cho việc chuyển đổi số, thì thực ra đây là một topic mà bất cứ một cái anh chị lãnh đạo doanh nghiệp cũng đều quan tâm. Và cái câu hỏi băn khoăn được rằng là không biết là doanh nghiệp mình đã sẵn sàng chưa, hay là đã có đủ tiêu chuẩn để mà chuyển đổi số hay chưa. Thì đối với bọn em khi mà đi tư vấn cho khách hàng cũng như là trò chuyện với các anh chị ban lãnh đạo, thì cái câu trả lời tới các anh chị rằng là thực ra thì cũng không thể nào mà có một cái tiêu chuẩn nào đó để mà đánh giá các anh chị đã sẵn sàng hay chưa. Mà việc chuyển đổi số cũng không phải là một công cụ màu nhiệm mà khi mà mình áp dụng vào để mình thay đổi hoàn toàn cái doanh nghiệp của mình. Chuyển đổi số sẽ là một lộ trình, và việc mà doanh nghiệp cần làm, thứ nhất đó là cái quyết tâm của ban lãnh đạo, là cái định hướng, cái đường hướng của doanh nghiệp đưa ra, là mình cần phải có những cái lộ trình, đâu là cái bước đầu tiên, và mình phải đặt ra một cái gọi là mục tiêu của mình. Khi mà đã có mục tiêu rồi thì mình sẽ cần phải cân nhắc rằng đâu là cái việc chuyển đổi mình sẽ cần làm trước, và đâu sẽ là những cái quy trình mà cần áp dụng chuyển đổi số theo đúng cái lộ trình như vậy. Thì đó là cái thường đó là câu trả lời mà bên em dành cho các anh chị chủ doanh nghiệp. Bởi vì mình đừng có ngần ngại, bởi vì khi mà mình thấy rằng là chắc là chuyển đổi số sẽ là một cái chuyển đổi toàn bộ doanh nghiệp của mình, và liệu là không biết là nhân viên của mình đã sẵn sàng hay chưa, hay là bản thân của doanh nghiệp đã sẵn sàng hay chưa, thì hãy thử từng bước nhỏ, mình nhận thấy rằng đâu là cái quy trình mà mình cần phải chuyển đổi nhất,
Thì cái cuối cùng thì mình từng bước như vậy thì sẽ dẫn đến việc là toàn bộ doanh nghiệp của mình, tất cả các phòng ban sẽ được đưa lên một cái nền tảng. Và cái ý nghĩa của việc chuyển đổi số nó không phải là một cái là câu chuyện vĩ mô nữa, mà chuyển đổi số nhằm một mục đích cuối cùng vẫn là phục vụ cho các anh chị quản lý doanh nghiệp của mình, khi mà tất cả các hoạt động của doanh nghiệp đều được ghi nhận ở trên một hệ thống, thì lúc đó các anh chị sẽ có đầy đủ những cái thông tin để ra được những cái báo cáo, để làm sao để mình ra được những quyết định, và quyết định chiến lược đó sẽ dựa trên cái tình hình kinh doanh của doanh nghiệp mình, dựa trên những cái yêu cầu của khách hàng của mình. Thì lúc đó những cái quyết định đó dựa trên những cái số liệu cụ thể sẽ giúp cho các anh chị có thể thấy được cái đưa ra được những cái đường lối chiến lược trong doanh nghiệp cụ thể của mình, và lúc đó thì chuyển đổi số mới mang lại cái giá trị và cũng như là mang lại được những cái giá trị hữu ích cho doanh nghiệp của mình. Thì đó là cái câu trả lời của em. Cũng hy vọng là đáp ứng được cái câu hỏi của mình. Và thật ra thì cái topic mà chuyển đổi số thì đúng là sẽ rất là rộng, thì hy vọng là sẽ có một cái diễn đàn để mình có thể, hoặc là mình có thể trao đổi nhau thêm. Dạ vâng, em cảm ơn chị Sandy. Thì em có thấy được là rất nhiều những anh chị mình đã gửi rất là nhiều những cái câu hỏi về ban tổ chức. Thì tuy nhiên do thời lượng của chương trình chúng ta hôm nay có hạn, cho nên là câu hỏi vừa rồi cũng xin phép được chính thức khép lại buổi hội thảo trực tuyến của chúng ta ngày hôm nay. Thì đối với những câu hỏi mà các anh chị đã gửi về nhưng mà diễn giả chúng tôi chưa trả lời, thì ban tổ chức xin ghi nhận và sẽ gửi giải đáp cũng như là kèm với nội dung của chương trình qua email sau khi mà buổi hội thảo hôm nay kết thúc. Thì đồng thời để giúp cho ban tổ chức có thể cải thiện tốt hơn ở những sự kiện tiếp theo, thì em cũng hy vọng là các anh chị có thể giúp ban tổ chức điền vào form feedback sẽ được tự động hiển thị trên màn hình sau khi mà buổi hội thảo này kết thúc, hoặc là link feedback cũng sẽ được gửi lại qua email của các anh chị sau chương trình. Dạ vâng, thì một lần nữa cũng đại diện cho ban tổ chức, em xin gửi lời cảm ơn đến chị Sandy, anh Tuyền, anh Triết vì đã tham gia với vai trò là khách mời cũng như là diễn giả chính, mang đến những cái chia sẻ, những phần trình bày cũng như là những thông tin vô cùng hữu ích đến với các anh chị hiện đang tham dự hội thảo. Rồi cảm ơn các anh chị vì đã đăng ký tham dự cũng như là đồng hành cùng với ban tổ chức từ đầu chương trình đến bây giờ. Hy vọng là những thông tin, những kiến thức được chia sẻ trong buổi ngày hôm nay sẽ là những thông tin hữu ích, ít nhiều góp phần giúp cho các anh chị tìm ra được những cái giải pháp cũng như là những công nghệ phù hợp để mình áp dụng chuyển đổi số cho ngành dệt may. Và một lần nữa thì cảm ơn các anh chị rất nhiều và hy vọng là gặp lại các anh chị trong những sự kiện tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.